Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Dòng xe cộ đang lưu thông ở đây là chỗ giao lộ Nguyễn Văn Trỗi, là đường cách mạng cũ, và Hoàng Văn Thụ, võ tánh cũ. Chỗ có treo cờ ngũ sắc là Bộ Tư lệnh Quân khu 7, là Bộ Tổng tham mưu Quân lực Việt Nam Cộng Hòa ngày trước. Video này, Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn những hình ảnh trên đường Nguyễn Văn Trỗi, là đường Ngô Đình Khôi hay đường Cách mạng 1 tháng 11 cũ. Mình sẽ bắt đầu từ bên trái đường. Đường Nguyễn Văn Trỗi bắt đầu từ đây, chạy dài đến chân cầu Công Lý. Đoạn từ cầu Công Lý đến bến Chương Dương là đường Nam Kỳ khởi nghĩa, chính là đường Công Lý cũ. Khuôn viên này là thuộc Trung tâm Viễn thông Gia Định, trực thuộc VNPT, địa chỉ 182 Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận. Con đường này là trục lộ trọng yếu, cửa ngõ chính ra vào sân bay Tân Sơn Nhất và đi thẳng đến trung tâm thành phố. Nhiều nguyên thủ quốc gia trên thế giới khi đến thăm thành phố Hồ Chí Minh đều đi qua con đường này. Đoạn này có khá nhiều các khách sạn và cao ốc văn phòng. Khách sạn Vietside Sài Gòn, tiêu chuẩn 4 sao, địa chỉ 144 Nguyễn Văn Trỗi, phường 8, quận Phú Nhuận. Đây là ngã tư Nguyễn Văn Trỗi, Nguyễn Trọng Tuyển, là đường Nguyễn Minh Chiếu cũ. Bệnh viện quận Phú Nhuận nằm ngay góc ngã tư này. Chùa Đại Giác tọa lạc tại 112 Nguyễn Văn Trỗi, phường 8, Phú Nhuận. Đây là chùa Ni do Ni sư Thích Nữ Huệ Liễu trụ trì từ năm 1996. Học viện Hàng không Việt Nam cơ sở 1 tại 104 Nguyễn Văn Trỗi. Ngoài ra, học viện còn có cơ sở 2 ở đường Cộng Hòa, phường 4 Tân Bình và cơ sở 3 ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Ngã tư có đường ray xe lửa này là Nguyễn Văn Trỗi, Mai Văn Ngọc. Hiện tại thì đường Nguyễn Văn Trỗi này rộng lớn hơn xưa và cảnh quan kiến trúc hai bên đường cũng khác xưa rất nhiều. Chỗ này là đường Nguyễn Thị Quỳnh, là đường Tự Đức trước năm 75. Đi vào một đoạn sẽ nhìn thấy đền thờ và ngôi mộ của Long Dân Hầu Trương Tấn Bửu tại số 41 Nguyễn Thị Quỳnh. Nhà hàng Di Bu, ẩm thực Trung Hoa tại 76 Nguyễn Văn Trỗi. Trung tâm văn hóa quận Phú Nhuận. Những năm 85-90, mình từng đi coi ca nhạc ở đây. Lúc đó sân khấu ngoài trời khá sơ sài. Sau khi được xây dựng mới vào cuối năm 2000, thì sân khấu kịch Phú Nhuận của nghệ sĩ Hồng Vân bắt đầu hoạt động ở đây.
Và đến giữa năm 2022 vừa rồi thì cũng đã đóng cửa. Ban Chỉ huy quân sự quận Phú Nhuận tại 68 Nguyễn Văn Trỗi, phường 8, Phú Nhuận. Đoạn này có quán Starbucks Coffee tại 66 Nguyễn Văn Trỗi, phường 8, Phú Nhuận. Ôi, mật độ xe cộ lưu thông trên đường này rất lớn, xe hơi luôn phải di chuyển chậm và nối đuôi nhau rất dài. Chốt đèn tín hiệu giao thông này là ngã tư Nguyễn Văn Trỗi, Trần Huy Liệu, là đường Trương Tấn Bửu cũ. Gần ngã tư này có cửa hàng trang sức B&G 52A Nguyễn Văn Trỗi. Sát kế bên là nhà thờ Hồi giáo. Chỗ bản khu phố văn hóa là đường Duy Tân đó cô chú anh chị. Căn nhà màu đỏ chỗ này là tiệm bánh Thanh Đan, khá lâu năm ở đây. Tiệm bán nhiều loại bánh ngon, đẹp mà giá lại rẻ hơn những nơi khác nữa. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố HCDC, cơ sở 40 Nguyễn Văn Trỗi, Phú Nhuận. Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, 34 Nguyễn Văn Trỗi, phường 15, quận Phú Nhuận. Chỗ này là trụ sở công an phường 17 và Ủy ban Nhân dân phường 17, quận Phú Nhuận. Kế bên thẩm mỹ viện Xuân Sinh là đường Cao Thắng vô chợ Phú Nhuận. Còn căn nhà sơn màu vàng đậm kiểu Hội An là quán cơm quê 10 khó của nghệ sĩ hài Trường Giang. Mời các cô chú, anh chị và các bạn chuyển sang xem tiếp bên phải đường nha. Park Royal Building là tòa nhà phức hợp. Nơi đây có khách sạn tiêu chuẩn 4 sao, địa chỉ 311 Nguyễn Văn Trỗi, phường 1, Tân Bình. Đoạn này cũng có rất nhiều tòa nhà văn phòng. Nam An Market, chuyên bán trái cây và rau củ quả hữu cơ, địa chỉ 303 Nguyễn Văn Trỗi, phường 1, quận Tân Bình. Ở đây tập trung khá nhiều phòng giao dịch của các ngân hàng như Vietben, Ngân hàng Quốc dân NCB, Vietcombank, rồi Ngân hàng Hàng hải MFB. Tòa nhà to lớn sơn màu vàng nổi bật này là khu khám và điều trị bệnh ban ngày của Viện Y Dược học Dân tộc
Chỗ này là cổng chính của Viện Y Dược học Dân tộc 273-275 Nguyễn Văn Trỗi, phường 10, Phú Nhuận. Đây là khách sạn Mường Thanh Luxury Sài Gòn, 261C Nguyễn Văn Trỗi, phường 10, Phú Nhuận. Chỗ này là ngã tư Nguyễn Văn Trỗi, Trương Quốc Dung. Khách sạn Eating Grand Sài Gòn, tiêu chuẩn 5 sao. Trước đó là khách sạn Movenpick, địa chỉ 253 Nguyễn Văn Trỗi, phường 10, Phú Nhuận. Phòng khám đa khoa quốc tế Medic, 187 Nguyễn Văn Trỗi, phường 10, Phú Nhuận. Trụ sở của tập đoàn Hoa Sen, chuyên sản xuất và kinh doanh các sản phẩm tôn thép của ông Lê Phước Vũ. Đình Phú Nhuận, tọa lạc tại số 18 Mai Văn Ngọc, phường 10, quận Phú Nhuận. Tổng công ty Hàng hải Việt Nam chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh tại 163 Nguyễn Văn Trỗi. Kế bên là Hội Thánh Baptist Ân Điển 161 Nguyễn Văn Trỗi. Giao lộ này là Nguyễn Văn Trỗi, Nguyễn Đình Chính. Trụ sở Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận nằm ngay góc ngã tư này. Marseco Building 149-151 Nguyễn Văn Trỗi, Phú Nhuận. Chi cục thuế quận Phú Nhuận tại 145/9 Nguyễn Văn Trỗi, phường 11, Phú Nhuận. Chỗ này là ngã ba Nguyễn Văn Trỗi, Hồ Biểu Chánh. Cửa hàng bếp cao cấp Casta và Isina. Tòa nhà Kiên Long Ben 117-119 Nguyễn Văn Trỗi, Phú Nhuận. Công ty xây dựng và kinh doanh nhà Phú Nhuận 99 Nguyễn Văn Trỗi, phường 12, Phú Nhuận. Đoạn này cũng tập trung nhiều ngân hàng như OCB, IVB, rồi Techcombank. Trường tiểu học Nguyễn Đình Chính, 95 Nguyễn Văn Trỗi, phường 12, Phú Nhuận. Đây là ngã tư Nguyễn Văn Trỗi, Quỳnh Văn Bánh, là đường Nguyễn Quỳnh Đức trước năm 75.
Nhà hàng Ngọc Sương Bến Thuyền, số 11 Nguyễn Văn Trỗi, phường 12, Phú Nhuận. Đến đây là đã đến cầu Công Lý, cũng là hết đường Nguyễn Văn Trỗi, cách mạng cũ rồi đó cô chú anh chị. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.